lễ trao quốc kỳ Việt Nam Cộng Hòa bắt đầu. Xin mời quý vị cùng đồng ca. Để tưởng nhớ anh linh các đấng tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước. Phúc mặt điểm ghi nhớ công ơn của các chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa, dân quân cán chính đã hy sinh tranh đấu gìn giữ nền độc lập cho miền Nam Việt Nam. Phúc mặt điểm để tưởng nhớ hàng trăm vạn đồng bào đã bỏ mình trên khắp nẻo đường Việt Nam hay trên biển cả, trên đường tìm tự do. Và sau cùng là phút mặc niệm cầu nguyện cho nền dân chủ tại Việt Nam sớm được vãn hồi, cầu nguyện cho cộng đồng Việt Nam tại Houston và những vùng phụ cận trên tinh thần đoàn kết, tạo một cộng đồng vững mạnh, có cùng một tiếng nói, có cùng một sức mạnh. Phút mặc niệm bắt đầu. Xin trân trọng kính chào toàn thể quý đồng hương.